Thảm án nhà Miyazawa. Bà Haruko gọi điện thoại lần thứ 3. Không ai nhấc máy. Bình thường bà chỉ cần nhấc điện thoại. Sáng nào cũng vậy. Con gái bà Yasuko sẽ bắt máy sau hồi chuông thứ 2, nói vài câu về việc mua sắm chuẩn bị cho năm mới, rồi cúp máy đi làm bữa sáng cho hai đứa nhỏ. Nhưng sáng nay, ngày 31 tháng 12 năm 2000, đường dây chỉ có tiếng tút dài. Bà thử lại lần nữa, và cũng như vậy. Cuối cùng, bà khoác thêm một chiếc áo len mỏng, xỏ dép, bước ra khỏi cổng nhà mình. Trời còn se lạnh, hơi thở bà tan thành những đám khói nhỏ trước mặt. Con đường dẫn sang nhà con gái không xa, chỉ mất chưa đầy 5 phút đi bộ. Đoạn đường bà đã đi hàng trăm lần, đến mức chân bà tự biết rẽ ở đâu mà không cần nhìn. Căn nhà 3 tầng của con gái nằm khuất sau một khoảng sân nhỏ, phía sau giáp công viên. Khu này vắng hơn trước rất nhiều. Phần lớn hàng xóm cũ đã dọn đi từ vài năm nay. Sáng sớm cuối năm, không một bóng người nào khác trên phố. Bà gõ cửa, gõ liên tiếp, càng ngày càng mạnh tay hơn. Yasuko, Mikio. Không ai đáp. Bà áp tai vào cánh cửa gỗ, không nghe gì ngoài tiếng gió lùa qua khoảng sân sau nhà. Cửa không khóa. Bà đẩy nhẹ, bước vào hành lang, gọi tên con gái một lần nữa. Mùi lạnh của căn nhà chưa bật lò sưởi tạt vào mặt bà, trước cả khi mắt bà kịp nhìn thấy gì. Thứ mùi lạnh khác hẳn với cái lạnh ngoài trời, một cái lạnh đọng bên trong, như thể ngôi nhà đã ngừng thở từ nhiều giờ trước. Rồi bà nhìn thấy ở chân cầu thang, con rể bà, Mikio, nằm đó. Bà không nhớ rõ là mình có kịp hét lên hay chưa. Bà chỉ nhớ mình lùi lại, lưng chạm vào khung cửa, hai chân không còn đứng vững. Tay bà run đến mức phải bấm số điện thoại khẩn cấp 3 lần mới đúng. Ống nghe suýt tuột khỏi tay, ướt đẫm mồ hôi vì lạnh. Có người, bà nói vào điện thoại, không thành câu trọn vẹn. Làm ơn đến ngay. Chương 1. Đêm cuối năm. Sáng ngày 30 tháng 12 năm 2000, Yasuko dậy sớm hơn thường lệ. Còn một ngày nữa là năm mới. Danh sách việc cần làm dài gấp đôi ngày bình thường. Bánh mochi phải đặt, quần áo mới cho Nina phải ủi, và Ray cứ hỏi đi hỏi lại bao giờ mới được đi mua đồ chơi. Chiều nay, Yasuko nói, bố về là mình đi luôn. Ray gật đầu, chưa tin hẳn, chạy đi tìm chị. Nina đang ngồi ở bàn ăn, tô màu lên một tấm thiệp tự làm định tặng bà ngoại. Con bé cắn môi, cẩn thận tô từng nét không để lem ra ngoài viền. Mẹ ơi, con vẽ bà ngoại đẹp không? Yasuko nhìn qua vai con, thấy hình vẽ nguệch ngoạc một bà cụ đứng cạnh cây thông nhỏ. Đẹp lắm. Con tặng bà chiều nay được không? Được, nếu con làm xong kịp giờ. Buổi trưa, Mikio gọi về nói sẽ về sớm. Anh làm việc ở một công ty cách nhà không xa. Phần lớn buổi chiều cuối năm chỉ còn lác đác vài người. Yasuko dọn dẹp phòng khách, xếp lại đống báo cũ định bỏ, liếc đồng hồ chờ tiếng xe về. Cô dừng tay bên cửa sổ một lúc, nhìn ra khoảng sân sau nhà, nơi hàng rào thấp ngăn với công viên. Mấy hôm nay, tiếng ván trượt lăn trên bê tông vọng vào nhà mỗi tối, có hôm đến tận khuya. Cô không phiền lắm, chỉ hơi lo cho giấc ngủ của những đứa con. Khoảng 18 giờ, Mikio về đến. Cả nhà lên xe đi mua sắm. Nina ngồi ghế sau, mặt dán vào kính đếm những dãy đèn lồng đỏ đã treo dọc phố. Ray ngủ gật giữa chừng, tựa đầu vào vai chị. Về đến nhà, họ ăn tối muộn. Sau bữa tối, Nina xin phép sang nhà bà ngoại. Nhà bà Haruko chỉ cách vài phút đi bộ để xem chương trình cuối năm trên TV. Yasuko đồng ý, dặn con về trước 22 giờ. Con xem xong về liền, Nina vừa nói vừa xỏ giày. Khoảng 19 giờ, con bé sang nhà bà ngoại. Đến 21 giờ 30, nó về nhà, líu lo kể lại một tiết mục hài mà nó thấy hay. Buổi tối trôi qua bình thường như mọi buổi tối cuối năm khác ở trong khu này, vốn đã vắng hơn nhiều so với vài năm trước, từ khi phần lớn hàng xóm dọn đi để nhường đất cho dự án mở rộng công viên phía sau nhà. Chỉ còn lác đác vài hộ, và tiếng ồn quen thuộc nhất mỗi buổi tối bây giờ không phải là từ hàng xóm, mà từ sân trượt ván mới dựng ngay sau hàng rào, nơi một nhóm thiếu niên hay tụ tập đến khuya. Một tuần trước, Mikio đã ra nói chuyện với nhóm đó, không to tiếng lắm. Yasuko chỉ nghe loáng thoáng qua cửa sổ, nhưng đủ để hai bên không còn nhìn nhau một cách thân thiện khi chạm mặt nhau ngoài phố. Tối hôm đó, anh vào nhà, cởi áo khoác, chỉ nói ngắn gọn:
Anh nhắc tụi nó bớt ồn thôi. Yasuko không hỏi gì thêm. Cũng khoảng thời gian đó, anh còn một lần khác đứng lại giữa phố, nói chuyện với vài thanh niên đi xe máy độ, thuộc kiểu hay lượn lờ phố ồn ào vào ban đêm. Anh về nhà hơi muộn tối hôm đó, mùi khói xe còn vương trên áo. Yasuko không hỏi thêm, chỉ dặn chồng đừng để bụng chuyện nhỏ, năm mới sắp đến rồi. Chuyện nhỏ mà, Mikio nói cười xòa. Đừng lo. Tối đó, khoảng 22 giờ 38 phút, Mikio ngồi trong phòng làm việc trên tầng 3, mở máy tính kiểm tra vài email công việc còn sót trước kỳ nghỉ. Yasuko dẫn hai đứa con lên phòng ngủ, Ray được đưa vào phòng riêng của mình ở tầng 2, nơi thằng bé vẫn ngủ một mình từ năm ngoái, và nó tự hào vì nó đã lớn. Yasuko đứng ở cửa phòng con trai, nhìn nó rút vào chăn, một chân còn thò ra ngoài mép mền. Cô cúi xuống kéo lại tấm chăn cho kín, tay khẽ vén mớ tóc lòa xòa trên trán của con. Ngủ ngon, cô nói khẽ. Ray không đáp, nó thiêu thiêu, chỉ ú ớ gì đó không thành tiếng. Cô đứng thêm vài giây ở ngưỡng cửa, nhìn con thở đều, rồi tắt đèn, khép cửa lại. Và cô không biết đó là lần cuối cùng cô nhìn thấy con mình còn thở. Cô sang phòng, ngồi cạnh Nina đang xem nốt chương trình cuối năm trên TV. Ở bên ngoài, tiếng ván trượt lăn trên bê tông vọng lại yếu ớt từ phía công viên, rồi tắt hẳn. Đêm cuối năm, mọi thứ dần lắng xuống như mọi năm khác. Chương 2. Cửa sổ phía công viên. Thanh tra Fujitario đến hiện trường lúc trời còn chưa hửng sáng, chỉ vài phút sau khi tổ pháp y đầu tiên dựng xong dải băng phong tỏa quanh sân trước. Ở ngoài phố, vài người hàng xóm hiếm hoi còn lại của khu này đứng tụm tụm sau dải băng. Không ai nói với ai câu nào. Anh dừng lại ở ngưỡng cửa, nhìn vào. Ánh sáng ban mai lọt qua khe cửa sổ ở hành lang, chiếu một vệt dài lên sàn gỗ. Mikio Miyazawa nằm dưới chân cầu thang, nhiều vết dao trên người. Từ vị trí đó, có thể thấy máu đã loang một quãng khá xa khỏi thi thể. Đây là dấu hiệu của một cuộc giằng co, không phải là một nhát dứt điểm. Anh ra hiệu cho kỹ thuật viên chụp ảnh trước khi ai chạm vào bất cứ thứ gì, rồi mới bước qua ngưỡng cửa, đi sát theo mép tường để không dẫm lên bất cứ dấu vết nào trên sàn. Ở trên tầng 2, phòng ngủ của Yasuko và Nina cho thấy dấu vết tương tự. Cả hai đều bị đâm. Chiếc tivi trong phòng vẫn còn cắm điện, màn hình tối đen. Trong phòng riêng gần đó, bé Ray được tìm thấy đã chết vì bị xiết cổ. Không có vết dao nào trên người thằng bé. Fujita đứng lại một lúc lâu ở cửa phòng Ray, nhìn chiếc chăn nhỏ vẫn còn nhàu như lúc thằng bé kéo lên đắp. Anh không nói gì, quay người bước ra. Xuống bếp, anh nhìn thấy hai con dao sashimi đặt cạnh bồn rửa. Cả hai đều dính máu. Một kỹ thuật viên đưa tay chỉ và không chạm vào. Một con dao là của nhà này, người đó nói, chỉ vào giá dao gắn trên tường bếp. Một ô trống giữa hàng dao còn nguyên vẹn. Con còn lại không thuộc bộ dao trong bếp, lưỡi cũng khác kiểu. Hai con dao nghĩa là kẻ đột nhập mang theo vũ khí riêng, nhưng đã phải dùng thêm con dao của gia đình. Có gì đó khiến hắn phải đổi dao giữa chừng. Trong phòng tắm tầng 2, một cửa sổ nhỏ mở toang, hướng thẳng ra công viên phía sau nhà. Fujita cúi người nhìn qua khung cửa. Hàng rào ngăn sân nhà với công viên chỉ cao hơn bậu cửa sổ một chút, đủ thấp để một người leo qua mà không cần dụng cụ gì đặc biệt. Trên sàn nhà tắm, một dấu giày dính đất in khá rõ. Khắp căn nhà, những dấu giày tương tự lặp lại. Ở trên hành lang, cầu thang, phòng làm việc tầng 3. Cùng với đó là nhiều dấu vân tay, không trùng với bất cứ thành viên nào trong gia đình. Ở trong phòng khách, một chiếc hộp sơ cứu bị lật mở, vài cuộn băng gạc đã dùng dở, vứt trên bàn. Một mẫu băng cá nhân có dính máu, mẫu máu không thuộc về ai trong gia đình. Fujita nhìn kỹ mẫu băng cá nhân đó một lúc lâu và không nói gì. Trên chiếc sofa phòng khách, một vệt lõm in trên đệm, như thể có người vừa nằm ở đó không lâu trước khi mọi người đến. Trong tủ lạnh có một hộp kem đã mở, thìa vẫn còn cắm ở bên trong. Kẻ này không rời đi ngay, Fujita nói. Hắn ở lại một lúc lâu sau khi gây án. Ở trong phòng khách, một túi vải và vài món quần áo được xếp gọn, không giống đồ đạc bị bỏ quên trong lúc hoảng loạn, mà như thể có người cởi ra và đặt xuống có chủ đích. Một chiếc áo khoác rác lan tay dài, một chiếc khăn quàng, một chiếc mũ tai bèo, một chiếc khăn tay được là phẳng phiu, gấp gọn. Toàn bộ trang phục kiểu như người trượt ván hay mặc. Fujita ngồi xổm xuống, nhìn chiếc khăn tay lâu hơn cả. Nếp gấp còn thẳng tắp, những đường ủi song song đều tăm tắp như vừa được là xong không lâu.
Không nhiều người có thói quen là ủi khăn tay trước khi mang theo bên mình, nhất là một người đang chuẩn bị đột nhập vào nhà người khác. Cạnh đống quần áo, một chiếc túi đeo hông nhỏ nằm lật nghiêng, quai đã sờn cũ. Kỹ thuật viên pháp y mở túi, dùng nhíp gắp ra vài hạt cát mịn, màu nhạt hơn cát ở vùng này. Người đó bỏ vào túi chứng cứ, dán nhãn và ghi lại thông tin. Fujita đứng dậy, đi ra cửa sau, nhìn khoảng sân nhỏ rồi tới hàng rào thấp ngăn với công viên. Ở bên kia hàng rào, công viên trải dài vắng lặng, vài băng ghế gỗ đã phủ sương sớm. Kẻ đó đã vào từ đâu thì đã có câu trả lời. Câu hỏi còn lại là hắn đã ở trong ngôi nhà này bao lâu, và tại sao lại để lại những thứ có giá trị nhận diện cao đến như vậy, như thể không sợ bị tìm ra. Chương 3. Bộ đồ trượt ván. Đội điều tra chia thành nhiều hướng ngay trong tuần đầu tiên. Hướng đầu tiên, và cũng là hướng khiến báo chí bám riết lấy nhất, là nhóm thiếu niên trượt ván sau nhà. Sora, 16 tuổi, là một người trong nhóm thiếu niên đó. Cậu ngồi đối diện Fujita trong phòng thẩm vấn ở đồn cảnh sát, hai tay đan vào nhau trên bàn, không nhìn thẳng vào mắt điều tra viên. Cháu biết chú Miyazawa, chú từng nói chuyện với tụi cháu. Sora nói. Ông ấy bảo tụi cháu ồn quá, ảnh hưởng đến nhà ông ấy. Cháu có giận không? Có một chút, cậu nhún vai. Nhưng tụi cháu chỉ chuyển sân chơi qua chỗ khác vài hôm, không ai định làm gì cả. Fujita ghi chép, không phản ứng. Trang phục Sora đang mặc, áo khoác rộng, mũ len, không trùng khớp hoàn toàn với những gì tìm thấy ở hiện trường, nhưng đủ gần để khiến giả thuyết này đứng vững trong mắt công chúng. Một nhóm thiếu niên bị làm phiền, một người đàn ông lớn tuổi ra mặt răn đe, và rồi một đêm mọi chuyện đi quá xa. Đêm đó cháu ở đâu? Fujita hỏi. Ở nhà, xem tivi với mẹ cháu. Sora ngẩng lên, nhìn thẳng vào điều tra viên. Chú hỏi mẹ cháu đi. Mẹ cậu xác nhận điều đó ngay hôm sau, giọng run run vì lo sợ con trai bị nghi oan hơn là vì phải nói dối. Fujita ghi lại lời khai, đóng vào hồ sơ, nhưng không gạch tên Sora khỏi danh sách ngay. Quy trình đòi hỏi phải đối chiếu thêm dấu vân tay và mẫu máu trước khi loại trừ bất kỳ ai. Cùng lúc đó, một hướng điều tra khác âm thầm triển khai. Nhóm thanh niên đi xe máy độ mà Mikio từng to tiếng, thuộc dạng tổ chức lượn phố vào ban đêm. Không có bằng chứng trực tiếp nào buộc họ vào hiện trường, nhưng động cơ thì có đủ để giữ họ trong danh sách nghi vấn nhiều tuần liền. Cảnh sát sẽ không tin chắc vào một hướng điều tra nào, mà làm mọi hướng đều được lật lên như nhau, không hướng nào bị bỏ qua chỉ vì có vẻ tầm thường. Một nhân chứng khác được tìm ra qua rà soát khu vực ga tàu gần nhà, cách hiện trường vài dặm. Ngày 29 tháng 12, một hôm trước vụ án, người này thấy có một người đàn ông mặc phong phanh, kiểu dân trượt ván, dù thời tiết khi đó khá lạnh. Cùng ngày, tại một siêu thị địa phương, có người mua duy nhất một con dao sashimi trong ngày hôm đó, ngoại hình được mô tả tương tự. Fujita đặt hai lời khai đó cạnh nhau trên bàn làm việc, cùng với danh sách 12 chủ nhân từng mua chiếc áo rắc lan giống như loại tìm thấy tại hiện trường. Loại áo này chỉ được sản xuất và bán ra đúng 130 chiếc trên toàn Nhật Bản. Không ai trong số 12 người đó khớp với bất cứ nghi vấn nào khác. Đôi giày cũng là một điểm lạ. Kiểu dáng rất phổ biến, dễ mua ở Nhật, nhưng kích cỡ lại theo quy chuẩn của Hàn Quốc, khoảng 27,5cm. Cỡ giày không hề được bán tại thị trường Nhật Bản. Trong lúc rà soát quần áo bỏ lại, một kỹ thuật viên pháp y ghi chú thêm một chi tiết nhỏ, gần như bị bỏ qua giữa hàng loạt tang vật khác. Toàn bộ số quần áo đó đã được giặt bằng nước cứng, loại nước chứa nhiều khoáng chất, gần như đã không còn dùng ở Nhật Bản sau khi quốc gia chuyển sang hệ thống nước mềm từ rất lâu. Ghi chú đó nằm im trong hồ sơ suốt nhiều tuần, không ai nhấn mạnh gì thêm. Cũng trong túi đeo hông tìm thấy tại hiện trường, các kỹ thuật viên phát hiện một lượng nhỏ cát lạ. Không phải là loại cát thường gặp quanh khu vực Setagaya, một giả thuyết được đặt ra. Cát có thể đến từ vùng ven biển nước ngoài. Và nếu đúng, người để lại nó có thể liên quan đến quân đội đồn trú. Giả thuyết này khiến vài điều tra viên trẻ hào hứng lên hẳn, nhưng Fujita chỉ gõ nhẹ ngón tay lên tấm ảnh chiếc túi đeo hông. Một chiếc túi cũ, sờn ở quai, kiểu dáng phổ thông, loại đồ người ta hay mua lại ở cửa hàng đồ cũ. Cát có thể đã ở sẵn trong túi. Anh nói với đồng nghiệp, chứ chưa chắc đã đi theo người mang nó. Nhưng nếu đúng là quân nhân thì sao? Đồng nghiệp trẻ hỏi lại. Căn cứ không quân cách đây chỉ 40 phút lái xe. Thì ta vẫn phải kiểm tra, Fujita nói. Chỉ là đừng dồn hết vào một hướng khi còn quá nhiều thứ chưa khớp. Không ai phản bác
nhưng cũng không ai gạch bỏ giả thuyết đó khỏi danh sách. Một tổ điều tra riêng được cử đi liên hệ với căn cứ không quân gần đó, xin danh sách quân nhân từng huấn luyện tại California trong những năm gần thời điểm vụ án. Công việc kéo dài nhiều tuần, không mang lại kết quả nào khớp với đặc điểm còn lại của hung thủ. Đến cuối tuần thứ 3, hướng điều tra về nhóm thiếu niên trượt ván dần đi vào ngõ cụt. Không một dấu vân tay, không một mẫu máu nào trùng khớp với bất kỳ ai trong nhóm của Sora. Hồ sơ của cậu được xếp riêng, đóng dấu đã loại trừ, nhưng tên của cậu vẫn còn trong danh sách nghi vấn của báo chí suốt nhiều năm sau đó. Chương 4. Chuỗi gen lạ. 6 năm trôi qua trước khi một điều gì đó mới xuất hiện. Năm 2006, phòng pháp y thông báo với Fujita rằng công nghệ xét nghiệm mới đã cho phép phân tích sâu hơn các mẫu máu lạ thu được ở hiện trường. Mẫu máu đó cùng loại máu từng dính trên miếng băng cá nhân trong hộp sơ cứu năm nào. Anh đọc bản báo cáo 2 lần trước khi gọi cho cấp trên. Hung thủ là nam giới, mang gen của người Lai, cha thuộc vùng Đông Á, mẹ thuộc vùng Nam Địa Trung Hải, rất có khả năng không mang quốc tịch Nhật Bản. Chuỗi gen đặc thù đó, theo báo cáo, nó sẽ xuất hiện ở tỷ lệ khoảng 1 trên 13 người Nhật, 1 trên 10 người Trung Quốc và 1 trên khoảng 5 người Hàn Quốc. Fujita đặt tờ báo cáo xuống, nhìn lại toàn bộ hồ sơ cũ trải trên bàn. Đôi giày cỡ Hàn Quốc không bán tại Nhật, quần áo giặt bằng nước cứng, loại nước Hàn Quốc vẫn còn dùng phổ biến, trong khi ở Nhật đã chuyển sang dùng nước mềm từ lâu. Chiếc khăn tay được là ủi kỹ càng bất thường. Anh nhớ lại giả thuyết về quân nhân, cát từ bờ biển gần một căn cứ không quân Mỹ, cách Los Angeles hơn 100 dặm về phía bắc. Nếu đúng, một quân nhân từng huấn luyện ở đó có thể sẽ được điều động sang một căn cứ khác tại Nhật, cách Setagaya khoảng 40 phút lái xe về phía tây. Việc là ủi khăn tay phẳng phiu cũng có thể lý giải bằng kỷ luật quân đội. Nhưng cùng lúc đó, kết quả gen lại chỉ về một hướng khác hẳn, không phải là một quân nhân người Mỹ thuần chủng, mà là một người mang huyết thống Lai giữa Đông Á và Nam Âu. Hai manh mối, hai hướng, không hoàn toàn khớp với nhau. Có thể là cả hai đều đúng một phần. Một đồng nghiệp trẻ nói trong cuộc họp, cát có thể chỉ là đồ cũ đi theo cái túi, không liên quan gì đến hung thủ thật. Fujita gật đầu chậm. Đó chính là điều anh đã nghi ngờ từ 6 năm trước khi nhìn qua túi sờn cũ trong ảnh hiện trường. Dữ liệu gen mới, dù không cho ra một cái tên, đã thu hẹp đáng kể chân dung kẻ đột nhập. Một người đàn ông trẻ, có thể là trong độ tuổi từ 15 đến 35, đủ khỏe để leo qua cửa sổ và hàng rào thấp, thuận tay phải, dáng người gầy, cao khoảng 1m75, ước lượng từ vòng thắt của chiếc túi đeo hông tìm thấy tại hiện trường, và rất có thể không mang quốc tịch Nhật Bản. Cảnh sát cho đối chiếu dữ liệu gen với toàn bộ hồ sơ tội phạm trong nước, không có kết quả trùng khớp. Vậy là hắn chưa từng bị bắt vì bất cứ điều gì khác. Fujita nói, gần như tự nói với bản thân mình. Ở đâu đó ngoài kia, suốt 6 năm qua, hắn vẫn đi lại bình thường. Chương 5. Người không tên. Fujita lật lại một chi tiết cũ ít được chú ý trong hồ sơ ban đầu. Buổi chiều ngày 31 tháng 12 năm 2000, khoảng 6 tiếng sau khi thi thể được phát hiện, một trung tâm y tế gần nhà ga Tobunico, cách Setagaya vài giờ ngồi tàu về phía bắc, đã tiếp nhận một thanh niên với một vết thương ở trên tay, sâu đến mức lộ cả xương. Chi tiết đó từng được ghi nhận ngay trong tuần đầu điều tra, nhưng khi ấy không có gì để đối chiếu, không có dấu vân tay, không mẫu máu để so sánh. Giờ đây, với dữ liệu gen mới ở trong tay, Fujita quyết định lần theo nó một lần nữa. Anh đọc lại báo cáo y tế đã cũ, tìm nhân viên từng trực ca ngày hôm đó. Người y tá này đã lớn tuổi hơn rất nhiều, vẫn nhớ rõ buổi chiều đó khi được liên hệ lại. Anh ta không nói mình tên gì, bà kể qua điện thoại. Tôi hỏi anh ta chỉ lắc đầu, vết thương sâu vậy mà mặt cứ như không có chuyện gì á. Bà có nhớ anh ta trông như thế nào không? Anh ấy trẻ, có thể là 30, có thể là ít hơn một chút. Người gầy, nói tiếng Nhật, nhưng giọng có hơi lạ, tôi không thể xác định được là ở vùng nào. Fujita ghi lại từng chi tiết. Một thanh niên gầy, tuổi trong khoảng nghi vấn, vết thương ở tay đúng kiểu chấn thương có thể xảy ra khi giằng co với một nạn nhân đang chống cự bằng dao. Xuất hiện cách hiện trường vài giờ đi tàu, đúng ngày, đúng khung giờ hợp lý nếu hắn rời khỏi Setagaya ngay sau khi rời nhà Miyazawa. Nhưng người đó đã được băng bó, cho xuất viện và biến mất khỏi mọi ghi nhận kể từ ngày đó. Không có camera an ninh nào ở khu vực ga ngày hôm đó, không có ai khác nhớ thêm được gì. Đơn thuốc nếu có lưu cũng đã bị hủy theo quy định lưu trữ thông thường của bệnh viện từ nhiều năm trước.
Anh cùng một đồng nghiệp trẻ hơn lái xe đến tận khu vực quanh ga Tobunico, đi dọc theo những con phố gần trung tâm y tế cũ, hỏi thăm vài chủ tiệm lâu năm còn nhớ được khung cảnh 20 năm trước không. Không ai nhớ thêm được gì ngoài những gì đã có trong hồ sơ. 20 năm là quá dài để trông chờ ở trí nhớ con người, đồng nghiệp nói trên đường về. Tôi biết, Fujita đáp, nhưng có khi phải hỏi đi hỏi lại nhiều lần thì một người mới chịu nhớ ra. Anh đứng trước tấm bảng ghi lại toàn bộ manh mối trong phòng làm việc. Chiếc khăn tay, đôi giày, chuỗi gen, người thanh niên giấu tên ở Tobunico. Tất cả chỉ về một hướng chung, nhưng không hướng nào đủ để đưa ra một vài cái tên. Hơn 20 năm sau, vào giữa tháng 12, cảnh sát Tokyo tổ chức một đợt công bố thông tin mới, phát tờ rơi khắp khu vực Setagaya và các vùng lân cận. Tờ rơi ghi rõ đặc điểm nhận dạng ước tính của hung thủ, kèm khoản tiền thưởng hơn 20 triệu yên cho ai cung cấp được manh mối giúp phá án. Fujita khi đó đã gần đến tuổi nghỉ hưu, đứng nhìn nhân viên dán một tấm biển thông báo dọc con phố gần nhà Miyazawa cũ, nơi gia đình khác bây giờ đã chuyển tới ở. Có còn ai nhớ gì không sau hơn 20 năm? Một phóng viên hỏi anh. Chúng tôi vẫn hy vọng, Fujita trả lời. Chương 6. Hai con dao. Gần 23 giờ đêm ngày 30 tháng 12 năm 2000, hắn đứng dưới bóng tối của hàng rào thấp, nhìn lên khung cửa sổ nhà vệ sinh tầng 2 đang hé mở. Công viên phía sau vắng không một bóng người. Hắn đã quan sát ngôi nhà này đủ lâu để biết cửa sổ đó ít khi được khóa kỹ, biết cả giờ giấc đèn tắt của từng phòng. Hắn cởi chiếc túi đeo hông xuống, đặt tạm dưới gốc cây hay gần hàng rào, rồi leo qua, không phát ra tiếng động lớn. Bàn tay bám vào bậu cửa sổ, kéo người lên, trườn qua khe hở hẹp vào bên trong. Cẩn thận không để va vào bất cứ thứ gì trong bóng tối phòng tắm. Ở trong bóng tối, hắn đứng yên một lúc để mắt quen dần với không gian. Tiếng nước nhỏ giọt ở đâu đó trong ống dẫn. Ngoài hành lang, một khe sáng nhỏ hắt ra từ khe phòng làm việc trên tầng 3, nơi Mikio vẫn còn thức. Phòng ngủ của Ray ở gần đó. Hắn đẩy cửa, bước vào. Thằng bé đang ngủ say, không hề biết có ai vừa bước qua ngưỡng cửa của phòng mình. Tiếng động nhỏ từ đó vọng lên cầu thang. Mikio đang ở tầng trên, nghe thấy điều gì đó khác thường, bước xuống kiểm tra. Hai người chạm mặt nhau ở khoảng giữa cầu thang, không có lời nào được nói ra, hoặc nếu có, không ai còn sống để kể lại. Chỉ có tiếng vật lộn ngắn, tiếng bước chân dẫm mạnh lên bậc gỗ, rồi im lặng. Bàn tay hắn dính máu, một vết cắt sâu hằn ngang cẳng tay. Hắn tiếp tục đi lên tầng 3, nơi ánh sáng tivi vẫn còn hắt qua khe cửa phòng ngủ. Yasuko và Nina đang ngồi đó, chưa hề biết chuyện gì xảy ra ở bên dưới. Con dao hắn mang theo sau cuộc giằng co cầu thang đã gãy lưỡi. Hắn dừng lại, đi xuống bếp, với tay lên kệ để dao, lấy ra một con dao khác. Hắn quay trở lại. Sau đó căn nhà chìm vào im lặng hoàn toàn. Hắn không rời đi ngay. Hắn xuống bếp, mở tủ lạnh. Ánh sáng lạnh hắt lên mặt hắn trong bóng tối phòng bếp. Hắn lấy hộp kem ra, ngồi ăn trong im lặng. Thìa chạm vào thành hộp phát ra tiếng lách cách nhỏ. Sau đó hắn nằm xuống sofa phòng khách, kéo một góc chăn mỏng trên ghế, ngủ một giấc ngắn. Gần 1 giờ 18 phút sáng, hắn bước vào phòng làm việc trên tầng 3, ngồi xuống trước máy vi tính của Mikio, gõ vài phím, màn hình xanh nhạt chiếu lên gương mặt bình thản của hắn. Rồi hắn rời khỏi phòng, không vội vã, như thể là còn cả buổi sáng để làm nốt những gì mình muốn. Sáng hôm sau, khi ánh nắng đã lọt qua rèm cửa, hắn quay lại chiếc máy tính đó một lần nữa, ngồi thêm một lúc nữa rồi mới chịu đứng lên. Trước khi rời khỏi ngôi nhà, hắn cởi bỏ lớp áo khoác ngoài, chiếc khăn quàng, chiếc mũ và cả chiếc khăn tay đã được là phẳng phiu từ trước, xếp gọn lại tất cả để ở một góc phòng khách, từng món một, như thể không còn cần đến chúng nữa, như thể việc để lại chúng cũng không khiến hắn bận tâm. Hắn chỉ mang theo một khoản tiền mặt nhỏ, không đáng kể so với những gì có thể lấy được trong nhà. Rồi hắn rời đi, qua đúng lối đã vào, ở cửa sổ tầng 2. Hàng rào thấp, công viên vắng người phía sau, nơi buổi sáng cuối năm vẫn còn phủ lên một lớp sương mỏng trên bãi cỏ. Hơn 20 năm đã trôi qua kể từ đêm đó. Ngôi nhà nơi gia đình Miyazawa từng sống không còn đứng ở đó nữa. Nhưng con phố dẫn vào khu vực vẫn còn một tấm biển cảnh sát dựng lên, kêu gọi người dân cung cấp tin tức, đặt cạnh khoản tiền thưởng nâng lên rất nhiều lần qua các năm. Giáo sư Shinichi Ishiyuka, giám đốc trung tâm nghiên cứu tội phạm học,
tại Đại học Ryukoku từng nói rằng vụ án nhà Miyazawa gây chấn động Nhật Bản không chỉ vì mức độ tàn khốc, mà vì nó xảy ra đúng vào đêm giao thừa, thời khắc vốn dành cho sự sum họp, ngày mà bên trong ngôi nhà, nơi lẽ ra phải là nơi an toàn nhất. Hơn 280.000 lượt cảnh sát viên đã tham gia xử lý gần 16.000 mẫu thông tin liên quan đến vụ án này qua các năm. Dấu vân tay của hung thủ, dù rõ ràng và đầy đủ, chưa từng khớp với bất kỳ ai trong hệ thống dữ liệu cảnh sát. Giáo sư Ishizuka khi được hỏi về khả năng phá án sau ngần ấy năm, chỉ lắc đầu nhẹ. Ông cho rằng nếu ai đó đã từng biết điều gì quan trọng, có lẽ đã lên tiếng từ lâu. Vì mức độ nổi tiếng của vụ án, khó có thể khiến ai đó vô tình chưa từng nghe qua. Đôi giày cỡ Hàn Quốc, chiếc áo rắc lan chỉ có 12 chủ nhân được xác định, chiếc khăn tay là phẳng phiu một cách bất thường, và chuỗi gen hiếm gặp, tất cả vẫn còn nằm trong hồ sơ, chờ một mảnh ghép cuối cùng chưa từng xuất hiện. Căn phòng nơi Ray từng ngủ, cầu thang nơi Mikio ngã xuống, khung cửa sổ tầng 2 hướng ra công viên. Những địa điểm đó giờ chỉ còn trong hồ sơ điều tra và trong ký ức của những người đã từng đứng ở đó vào buổi sáng cuối năm ấy. Không ai biết hắn là ai, không ai biết hắn đang ở đâu. Vụ án kỳ lạ đến mức rất nhiều người hoài nghi, bởi vì hiện trường có quá nhiều dấu vết mà hung thủ bỏ lại, quá nhiều tình tiết khó giải thích đối với một kẻ tước đi mạng sống của cả một gia đình. Hàng chục dấu vết, cộng thêm hàng tiếng đồng hồ hung thủ ở trong căn nhà, cùng với rất nhiều đồ đạc hung thủ bỏ lại. Nhưng suốt hơn 20 năm, tất cả vẫn chỉ là một con số không. Vẫn chỉ là một câu hỏi chưa lời giải đáp. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế giới Ngàn Lớp.